còn thương xót cuộc đời trên nô lệ. Thì tiểu thơ nên về lại với quê hương. Ở lại nơi đây càng thêm khổ, tôi không còn lại gì tất cả. Thôi chiến bại rồi đành chịu bỏ tay thôi. Người tiện đưa ta về lại quê hương với các trăng bụi mờ, với bao ước mơ đã tan tành sụp đổ. Với kỷ niệm chưa thành sao người dội xóa tan đi. Mặt trời lẻ cùng nhau sum họp và sẽ mang quà về riêng tặng cho em. Đường quán sang còn xa xăm nhiều giới, ngựa chồn chừng đang hí rổ bên ngoài. Xin tiểu thơ đừng lạc lại nơi này, ôi ngậm ngùi sao còn thương nhau mấy là còn khổ bấy nhiêu. Một phút xa rồi lòng chợt thấy quặn đau. Thiên kiều tại sao em khóc không biết nữa, có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu nhưng người ấy là ai, tại sao em khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu, một người xa lạ thôi hết rồi. Dù xa yêu nhau là có tội phải không anh? Không yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu nay anh ôm ấp mãi. Đã muộn màng rồi,
còn gì nữa đâu. Để nhớ thương những kỷ niệm trong đời mình đã một thời chắc chiêu, trong tuổi còn thở gấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì, anh đã buồn đã khổ vì ai và từ bao lâu rồi, cho mãi đến ngày hôm nay. Đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng, nhưng vẫn cứ lặng thầm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sầu gì cũng như anh em là kẻ ngày chỉnh phạt đêm ngủ trên yên ngừa, giàu hiểm ra nguy chưa bao giờ biết sợ sao bỗng nhiên nghe lạnh cả tâm hồn. Nhìn anh cũng rất sẽ buồn, lòng dùng tương chợt nghe niềm yêu khi một lần đôi duyên với tình yêu. Chú xa anh đã yêu và vì yêu mà đau khổ thì chắc hẳn rằng anh hiểu được lòng em. Em muốn bỏ yên cương trời bao xóa tóc mây tô má thắm môi hồng. A à, khắp thiên kiều có phải em và người ấy đã hẹn thề hẹn ước không? Người ta vẫn hững hờ và xem em như kẻ lạ người xa. Trời ơi, mình yêu lại hững hờ xa lạ thì còn gì niềm đau đớn nào hơn. Gần vừa tất sang mà như vạn lý quang sáng, tình câm linh nên tình đành tiếc dòng. Mây quần hoài bay trong gió lòng, nhưng lòng của em đang bão động tơi bời. Thiên kiều ơi, sao chiều nay bỗng nhiên anh lo sợ như đánh mất cái gì yêu quý nhất. Nếu một mai vừa xa trường anh gục trên, biết ai là người đập mộ cho anh.